Trời ơi, cả nhà ơi, cả nhà có thấy ai không? Là ca sĩ Nguyễn Hưng. Chào anh chị. Đó, có một vị khách rất là uy tín để cho mọi người xem ha. Không biết mọi người có ai biết không? Sáng sớm thức giấc bỗng thấy chi riêng mình ta. Đó. Để nó cho nó cột cho lan như chạy ra. Có ở đây rồi. Xin chào cả nhà, Gia Phú Dầm Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng các bạn đã đến với VnFood Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đến Tân Phú. Địa chỉ mình đang đứng là 52 đường Nguyễn Xuân Khoát, quận Tân Phú nha cả nhà ơi. Chúng ta sẽ đi thưởng thức món dồi sụn nướng. Thì đây là một địa điểm mà một số bạn khán giả đã gửi cho mình. Và người bạn thân thiết của tụi mình thì có lẽ ở gần hơn, đã cách đây 2-3 tuần đã triển khai trước rồi. Tụi mình lúc nào cũng chậm chân hơn một tí xíu. Rồi thì bây giờ là 4 giờ mấy, xe nướng đang nướng. Và chúng ta sẽ quay ngược thời gian để chúng ta xem cái món này được chuẩn bị như thế nào ha. Mình nghĩ là cái món này nhiều người đôi khi muốn mua nhưng mà cũng băn khoăn thắc mắc không biết như thế nào. Thì bây giờ mời cả nhà chúng ta cùng quay ngược thời gian trở về với lúc làm. Đi hết liền, mở đèn đây, bay hết liền. Rồi, xin chào mọi người, bây giờ là 6 giờ sáng. Đây là anh chủ xe dồi sụn nướng, anh Kim. Dạ, thì ngày hôm nay cảm ơn anh đã hỗ trợ tụi em. Bây giờ là chắc là mình bắt đầu chuẩn bị công đoạn đầu đúng không? Đúng rồi. Rồi, mời cả nhà cùng xem nha. Vô xay đi em, vô xay đi. Vậy là mình xay thịt và tức là xay tức là cái giai đoạn mình đã xay một mớ sụn heo vô trước rồi. Dạ. Sụn heo tất là một đợt rồi. Cho nên là giai đoạn là xay xong rồi bắt đầu mình mới trộn đều hết gia vị các cái. Chủ lực của nó là sụn heo, thịt heo và có một ít mỡ. Nói chung là phải có ít mỡ chứ không có là cái dồi nó sẽ bị khô, nó không có được ngon. Phải có mỡ. Đúng, chính xác, nó phải có mỡ chứ không có mỡ là nó sẽ bị khô. Chị nói đi, để nói ra được. Cái sụn gà này là từ cái phần nào? Cái phần này của ức gà của hàng của công ty. Ức gà là mình lấy chỉ có phần đó thôi, không có cho sử dụng thịt gà. Tại vì nó là dồi sụn thì mình phải có là sử dụng bằng sụn. Đó. Sụn heo, mới có ít sụn gà. Đó là chủ yếu là thịt heo. Chủ lực của nó là sụn gà, sụn heo á. Chủ lực là sụn heo. Đúng rồi. Sụn gà là thêm vô. Đúng rồi. Hồi trước em cứ nghĩ là cái món này chỉ có heo không chứ. Mà ở đây lần đầu tiên em thấy là có gà. Em nó không biết là nó dùng nó tại vì cái giai đoạn nó dịch đó. Dạ. Là mình lấy cái nguồn hàng nó không có. Đó. Tức là lúc đó là bắt đầu mình mới bán, chứ thật sự bán là rất lâu rồi. Dạ. Tức là cũng có một số người ta có quay này nọ rồi. Sử dụng thịt đùi. Thịt đùi.
quả đùi á. Cái này là anh đang làm cho cái này là bán nguyên ngày hay là một khoảng Mình bán ngày nào hết ngày đó chứ không dạ. có để, tại vì biết rồi hôm nay một số người ta mối người ta đặt người ta lấy á. Dạ. Cho nên mình cũng đã làm một mớ rồi. Đó. Chủ yếu là em tưởng này giống như là khoảng một buổi cái tới buổi trưa buổi chiều anh làm tiếp một mẻ nữa. Tức là mình làm như vậy xong mình bỏ vô mình luộc. Luộc xong đem ra để khoảng bắt đầu từ lúc nếu mà bán á là bắt đầu từ 10 giờ sáng bắt đầu đứng nướng bán. Dạ. Đó. 10 giờ sáng. Đó, 10 giờ sáng xong rồi tới 2 giờ chiều mình nướng bán đợt 2. Dạ. Chia thành 2 đợt. Đó là xay vô vậy xong rồi tháo ra bắt đầu mới gắn cái ống bơm vào. Ống bơm. Đó. Đây là cái gia vị nè, anh trộn. Ồ, ở dưới là còn rau nữa, rau sụn rồi các cái nhiều mà. Hồi nãy biết mọi người có thấy nhiều cái thao này không ha? Đó. Có, mình có quay lẻ để mình chèn cái hình để cho cả nhà. Cho này nãy là thấy rất là tiêu nè. Đưa rộng đó ra đây trộn cho nó đều truyền. Đều gia vị lên các cái. Dạ. Chứ không có nó chỗ nó không có đều cho nên mình phải trộn, cái công đoạn trộn này nó cũng khá lâu. Đó. Trộn cho nó thật đều. Chứ không có để mà làm cái chỗ nó không có được đều nào rồi nó sẽ có chỗ bị mặn lạt này nọ nó không đều, nó không ngon. Sao mình biết là đều không anh? Đó, mình trộn một xíu nữa nó sẽ dẻo. Dạ, nó dẻo lại. Nó sẽ dẻo ra rồi mình mới biết là nó đã đều. Dạ. Mình trộn là mình dẻo tại mình làm tiếp nó quen rồi. Mình nhắm được. Hồi nãy thì Phú thấy trong cái thau này là có tiêu nè, sả nè, ớt nè. Nhưng mà khi mà anh trộn lên á thì ở dưới một cái màu xanh nó ùa lên là cái lớp rau ở dưới nữa. Dạ, ở dưới nữa như nãy anh nói là sụn heo ở dưới. Và một ít mỡ heo. Dạ. Bắt buộc là phải có. Rồi cả nhà ơi, nó dẻo rồi nè. Đó. Bây giờ là anh đang đắp đều ra. Đó, nó phúng phính. Rất là nhiều gia vị trong đây nha. Quy trình nhét nhân à cả nhà ơi. Ở đây anh sẽ bỏ cái nhân hồi nãy nên cũng vô cái máy xay này luôn nè cả nhà. Rồi thông qua cái ống. Thì có một lần thì Phú thấy là người ta đây làm bằng một cái khuôn ở dưới đất. Ở đây thì anh làm kiểu này. Nên mình đang thử cho nó trôi ra. Dạ. Bơm cho nó trôi ra chứ không có nó nghẹt. Ok, trơn tru rồi đó. Ồ, cái này nó dài quá ha. Cái là một cái của nó luôn hả anh? Đúng rồi, cái một dây rồi dài nó rất là dài. Một dây dài thòn rồi. Rồi luồn hết vô luôn. Giờ có máy chứ hồi xưa là nhò bằng tay không? Có một lần em thấy nhò bằng tay, trời ơi, nhò thấy mệt mỏi luôn. Nhờ thì nó đầy cho tới một cái dây ống. Dạ, lát hồi em đợi góc. Cột lại. Đó, xong một cái. Nên là mình cột chia phần ha. Cột cho nó khỏi có khúc rồi mình cho nó nướng cho nó dễ. Dạ. Cái thứ hai.
Như vậy Phú có thể thấy thì một cái dây như vậy là khoảng được 1, 2, 3, 4 cái dòi. Ở bên này chị buộc thành 4 cái nè, nguyên một cái dây đó, 4 cái. Và chị đang ra đâm. Mình đâm cái này để cho anh nó là có hơi không bị bể dòi. Rồi, tính ra nãy giờ em nhìn này không biết là mấy cái này bao nhiêu giây luôn anh. Nhiều lắm, Nhiều lắm anh. Thấy nó cũng có nhúm mình cũng nhiều quá ha. Coi như là như nãy anh Kim chia sẻ là tất cả là cái này là lấy công ty và lấy những cái hàng tự làm ở nhà hết. Như là mình trộn chỉ là vậy thôi, rồi lát chiều là mình nướng đúng không anh? Đúng. Đó. Để nó cho nó cột cho lan như chạy ra. Có đây rồi. Bánh mì có. Cân cảnh. Mua một lại. Rồi, ủa cái nồi này đang nấu gì anh? đang luộc cái phèo. Luộc luộc phèo. Luộc phèo để chuẩn bị đến chiều mình nướng luôn. Dạ. Đó, bây giờ bắt đầu cái luộc mình đổi rồi mình vô mình luộc. Cái phèo này là bán riêng nữa. Cả phèo cả dồi luôn. Rồi, giờ là anh luộc cái dòi này luôn. Dạ. Rồi. Là phải luộc sơ. Luộc 15 phút. Dồi này là phải luộc 15 phút rồi, luộc quá giờ là nó sẽ bị bể hết. Dạ. Đó, mình phải canh lửa, mình canh rồi là mình canh vào cái giai đoạn đó rồi mình bỏ vô và bao nhiêu là mình canh đúng 10 phút là khoảng 15 phút là mình vớt ra. Dạ. Đó, chứ không có nào bể hết. Mà sao mình phải luộc anh? Em tưởng là cứ mình này là Không mình để được, nướng. tức là mình phải luộc cho nó chín tới rồi bắt đầu mình mới để ra ngoài. Để ra ngoài xong cái mình ngâm nước 5 phút. Dạ. Vớt ra mình để đó cho nó nguội đến khi mình nướng. Dạ. Nó sẽ xanh lại, xanh cái dồi lại. Dạ. Nó chắc cái dồi lại, nó sẽ rút bớt nó chắc cái dồi lên, nhìn nó rất là ngon. Dạ. Dồi ra. Cái mẻ này là coi như là ảnh mới chỉ vận chuyển ra chợ thôi cả nhà, chứ chưa có phải là cái mẻ bán ở tại chỗ này. Ồ, nó to và nó căng. Này chắc nó chín một phần nào đó thịt không anh, hay là chín hết luôn? Chín hết rồi. Chín hết luôn. Chín bắt đầu rồi, bắt đầu mình làm. Chín tới luôn. Tới. Mình bỏ qua để cho nó trắng. Dạ. Ngâm nước cho nó trắng. Cho nó ngon rồi. Nếu mà không ngâm là nó bị đen ha. Đen phèo. Ngâm nước. Rồi. Nãy giờ chưa có cận đúng không? Chỉ cận hơn nha. Giờ là thế giới chỉ còn dòi thôi đó, phèo là đi ra rồi. Vô, anh đang gọi là cắt chỉ cả nha. Là cắt luôn, thậm chí là cắt luôn cái đôi ra. Nó tự bít lại rồi đúng không anh? Đúng rồi, nó tự bít lại. Cắt chiều mình nướng nó dễ. Xong cái này anh có phải ướp cái gì dạng như mật ong gì để cho nó có thêm lên màu cho đẹp không anh? Không. Không luôn. Để vậy nướng luôn. Coi như là không có ướp cái thêm phụ gia gì nữa,
Buổi chiều chúng ta sẽ quay lại đây và coi anh nướng những lên hình ảnh như thế nào. Kỹ cái chỗ cắt chỉ anh. Đó. Để lúc mà anh quăng vô nè mới thấy được cái chợ lúc chị nè. Ủa cái này là cái này vẫn còn, cái này cái đầu cái đuôi, cái đoạn ở giữa nè, cái đoạn ở giữa nè, thấy không? Đây nè, đây nè, cái này thì dễ thấy nè, nó bọc lại cái phần nó bít đó, nó bít lại rồi. Như vậy là coi như là anh bán là từ 10 giờ sáng nha cả nhà. Đến tối không anh? Bán có khoảng 7 giờ hết. 7 giờ tối là hết. Nếu mà ai có nhậu buổi trưa thì mình mua 11 giờ mình chạy ra mình mua là có rồi, chứ không phải rất là phải đợi tới chiều đâu. Ở trên là phèo. Rồi đó, nguyên cái thao bây giờ là còn có một nhúm thôi. Ngày hôm nay là anh đã làm 2 mẻ hết trơn luôn. Một mẻ buổi sáng đem ra chợ và một mẻ bán ở đây. Thấy cái thao thì bự, thấy cái giò thì ít nhưng mà thật ra lại nhiều. Là sao? Cái ý là cái thao gia vị nè, với là những cái dòi á, mình thấy nãy có một nhúm mà, nhưng mà khi mà luồn vô thì coi như là mỗi một giây là được 4-5 cái, cứ vậy mà nhân lên. Ok, vậy là chế biến xong rồi thì bây giờ tới phần ăn thôi. Nhưng mà chắc là chúng ta sẽ ghé thăm cho cái cả nhà xem cái khung cảnh buổi chiều như thế nào ha. Rồi, thì ở đây mình thấy là quán cũng rất là tinh tế, là họ để một cái quầy nướng ở bên đây. Đó, mua thì mình sẽ chạy qua cái xe bên đây. Như vậy chúng ta sẽ không có bị, khi đứng mua chúng ta không có bị khói tạt chúng. Rồi, mình thăm cái quầy nướng xem như thế nào trước đi ha. Rồi cả nhà ơi, thấy khói nghi ngút không? Không biết cái mùi nó có lan tỏa được miếng 3D đến gửi cả nhà không? Hiện nay là em thấy là anh đang nướng phèo và có loại sống và loại chín. Đây là những cái ở bên trong, đây là những cái sống nè cả nhà. Nhưng mà em đang có một thắc mắc. Sao nó em thấy là anh phân tới ba loại là sao anh? Cái loại này mình cứ là hơi trước cho nó sen nè. Sao anh? Cái bên đây là sao? Bên này là mình có nướng trước một lửa. Nướng trước một lửa. Là để nó sen lại rồi. Sen săn lại dạ. Đó. Bên đây là còn cái này là sống. Cái này là coi như là chín hoàn toàn luôn rồi đúng không anh? Cái này chín hoàn toàn luôn nè. 20.000 một lạng. Phèo cũng vậy ha sao anh? Phèo 25. Phèo 25.000 lạng. Phèo em thấy mình có phết dầu lên nữa hả? Mình ướp gia vị. Ướp gia vị. Hồi sớm là luộc. Đó. Rồi. Cái bây giờ là cái sống này mà qua cái sơ một lần đó là bao lâu anh? Nó có mất 15 phút. 15 phút. Nó không 10 phút được. Rồi khi mà khách mua là bắt đầu anh sẽ nướng cái đó. Đúng rồi. Xem bao nhiêu phút nữa thì nó sẽ chín luôn. 2-3 phút nữa cho nó gọn viên nóng lại. Vậy là coi như tổng cộng để một cái giờ trường chín một cái giờ sụng là khoảng 18 phút, 9 phút. Là đủ. Phèo thì chắc nhanh hơn á anh. Phèo tụi mình luộc trước á cho nó mềm. Dạ. Nó này Ồ trời ơi, cái này nhìn nó đã. Cái nào? Đó cái dài dài đó đó. Đó. Cái này nó đẹp nè. Nó giòn, nhìn nó bóng giòn đều. Một dây này có 2 lạng. 2 lạng. Ồ có cái ngắn ngủn nè, như cây súng. Cái 3 lạng. Có cái dè thòn, có cái ngắn ngủn.
Rồi dùng cục. Này anh có phải thay ca không? Anh đứng lên đứng sốt. Đó, con. Chín rồi con. Nhưng mà thằng mình. Ồ. Đấy, ở bên kia là nướng, bên đây là bán. Đang có một anh đi SH, một anh đi xe lớn. Wow. Này mình đang bán là bao nhiêu lạng cái gì? 20.000 lạng. Cái phần này nè. Rồi thì 20, còn phần này thì 50. À, anh này đang mua 50.000. Ồ. Kia mua 70. Đó, mọi người cũng có thể thấy ha, cái dòi á, nó lên màu rất là tự nhiên. Đúng là nó không có sử dụng thêm cái gì hết. 50 anh. Nó tươi ngon. Rồi nãy đứng nghe cái lò, trời, cái mùi thơm nó quyến rũ chết người luôn đó cả nhà. Mình chỉ có một loại nước chấm là mắm tôm thôi đúng không ạ? Có cả ớt xanh đấy, nhưng mà ít cái này ít ai ăn ớt xanh lắm. Dạ. Người ta thường ăn nước chấm này thôi. Nước chấm mắm tôm. Đi hè. Cho mấy cái lá Bảo vệ ha, bảo vệ gì vậy? Mua về tối nhậu cho mấy cái lá cái kìa. Đúng. Rau thì Phú thấy là có ngò gai nè, lá mơ nè, với lại rau quế hả? Dạ. Quảng cáo. Không, review. Không phải quảng cáo. Em đi quay chia sẻ. Đúng rồi, hỏi phỏng vấn anh luôn. Anh ăn ở đây lâu chưa anh? Ăn ở đây lâu rồi. Dạ, một tuần anh ăn mấy lần? Nói chung tuần lần. Dạ, này về anh mua về ăn cơm hay là để ăn? Nói chung là mình làm mấy lần nó vui. Nói chung là ăn được, ngon. Dạ, cái này mồi bén anh. Ngon, người bén lắm, ngon. Dạ. Ăn được. Rồi, tới lượt mình rồi cả nhà ơi. Bây giờ là chị lấy cho em 3 lạng dừa sụng và 2 lạng phèo nha chị. Rồi, chị cắt cho em cái hộp, cho em mượn một cái chỗ em ngồi. Đây là 3 lạng đúng không? Cái này là 2 lạng. Đưa, mới 2 lạng à. Giờ cắt thêm nè. Đó, 3 lạng là 60.000. Dạ. Bao gồm rau, nước chấm. Rồi, cân từng cái hả chị hay cân chung? Cân riêng. Giờ mình sẽ cắt đúng không? Dạ. Rồi, cắt cái hộp luôn. Rồi, cân tới cái phèo luôn nè. Rồi, cái này 2 lạng phèo. Dạ rồi. Em lấy lạng dòi mà thấy cái phèo nó cũng hấp dẫn quá, ăn luôn. Rồi. Ủa 2 lạng nè, 2 lạng. Cho em 2 loại nước chấm luôn nha, mắm tôm và ớt xanh. Rồi, Phú bỏ cái này chung lên luôn nha cả nhà. 2 thứ. Có những âm thanh như gì không? Cũng nhiều lắm á nha. Nhiều á. Vậy là coi như là theo là 25, kia 20, 60, 50, 101 á. Cái này Dạ. 4 người nhậu ok à. Không có nhậu đâu à. Nhưng mà anh này không có nhậu nha, cái này mình phân tích. Cái này anh không nhậu mà anh ăn với bún với lại mắm tôm, bún Dạ, cũng ngon lắm. Dạ, cái này là anh về là bún đậu mắm tôm rồi đó. Đúng rồi, bún đậu mắm Cái tôm. này giờ là bún đậu mắm tôm, mình mua thêm Mua bún, về mình đi ra bún lá chợ nữa. mình mua cái bún thường cũng ăn Dạ, bún thường cũng được nữa. Rồi.
Ok, Gia Phú và Mèo xin mời mọi người chúng ta cùng thưởng thức món giò sụn nướng và phèo ở địa chỉ 52 Nguyễn Xuân Phát với món mồi nhậu, rượu trắng Aquafina. Đây mình ăn cái thằng phèo trước. Ồ, phèo này có cái miếng gọi là mỡ không ta? Không chứ nha. Thơm sạch mới, béo rồi, có vị. Rồi qua miếng giò sụn. Đây cái bề mặt của giò sụn nè ha, cả nhà thấy rõ hết ha. Sụn to, lá xanh xanh, thịt, cái phần thịt đó nó chiếm phần nhiều. Cái mùi thì cái mùi giò sụn nó khi mà có rau này nọ nướng lên đó, nó tạo ra một cái mùi ngon ngọt. Chấm gáo xanh nha. Để mình ăn xong cái miếng này đi rồi mình sẽ phân tích về cái này của cả nhà. Cái là mượn nha cả nhà, mượn chỗ, mượn dĩa để nha. Gáo xanh chỉ có dắt thêm tắc đó, nó chua. Đúng là mắm tôm sẽ ngon hơn. Đây cái mắm tôm nha, mắm tôm nguyên chất, cái mùi mình thấy nó nồng á. Mùi nồng quá, rồi đây nghe mùi luôn. Mặn, mặn. Tẩy mùi. Không cho nó bớt mặn, ăn cái rau nó thơm. Nhưng mà nó mặn ngay từ cái lúc mà trên đầu lưỡi mình luôn, chứ không phải nó mặn nó hậu ở cái cổ. Cái mắm tôm này khát nước quá, để mình dắt thêm tắc cho nó hưởng mùi. Rồi cứ vài phút là có một xe tới mua. Bây giờ trước khi mình ăn tiếp, nãy giờ mình quên mình chưa nhận xét cả nhà đúng không? Thì cái phèo á ăn nó rất là béo mà nó ngậy nữa, không có bị đắng nha. Rồi cái phần mà dồi này nè, ăn nó sẽ không có bị ngấy. Và cảm giác ăn hai cái món này nè nó rất là tươi mới. Nếu mà nói đúng ra, mình nói đúng cho ăn sao nói vậy á, thì mình sẽ nói là cái vị này nó sẽ không có đậm vị đó, nó rất là vừa vị, ăn thơm. Thì ai mà thích mình chấm thêm mình ăn nữa là ok. Và hồi sớm mọi người thấy có ớt trong cái thau đúng không, thì ăn nó cũng không có cay đâu, nó chỉ có thơm nồng của cái tiêu nè, thơm nồng của rau nè, nó không có cay nhiều. Rồi bây giờ cuộn lại cái lá mơ này chấm ăn. Nếu là mình phải về pha đường chấm ngon. Trời ơi cả nhà có thấy ai không? Là ca sĩ Nguyễn Hưng. Trời ơi, chó dễ thương, em chào anh chị. Đeo khẩu trang để mọi người nhìn, chắc nhìn không ra. Em nhìn ra anh Hưng. Cho hai bình tôm nhá. Bây giờ anh Hưng về đây ở luôn hả anh Hưng? Cái đấy thôi. Nhà kế bên luôn hả anh? Nhà quẹo vô. Dạ. Rồi em về trước chị. Trời, cảm ơn. Anh Hưng ăn món này lâu chưa? Cái này gần nhà. Anh nhà ăn từ lúc anh trước giờ. Ngày nào cũng ăn. Trời ơi. Dễ thương quá. Đó, có một vị khách rất là uy tín để cho mọi người xem mà ha. Không biết mọi người có ai biết không? Sáng sớm thức giấc bỗng thấy chi riêng mình ta. Ok, cả nhà ơi, mình chia sẻ thêm một cái thông tin là ở đây có số điện thoại. Ngoài là để mình mua đặt trước thì mình vẫn có thể cho ai mà giống như chúng ta có nhà có tiền, chúng ta có mua số lượng lớn á, thì chúng ta có thể gọi điện để mình lấy cái phần đó trước. Rồi, trở lại vấn đề chính ngày hôm nay thì mình thấy ngày hôm nay cũng khá là may mắn. Mọi người có một vị khách rất là uy tín là ca sĩ Nguyễn Hưng để đã cho ý kiến để cho mọi người. Và ý kiến cá nhân của mình thì Phú thấy là nhờ mọi người cũng có thấy thì mọi người cũng sẽ không có sợ ái ngại về cái món này nữa ha. Và cái quy trình làm ở đây thì rất là kỹ càng và sạch sẽ từ những cái bước đầu và ăn cảm giác như mình ăn cái món này nó mới, nó tươi.
và ăn cái phần mỡ nó sẽ có béo béo, ăn nó cũng không có ngấy, không có bị ngấy dầu quá nhiều gì hết. Rồi đó là những trải nghiệm cá nhân của Phú. Ai đã từng ăn ở đây thì hãy ghé đây thưởng thức thử nha. Cảm ơn những bạn đã đưa cho mình cái địa chỉ này rất là nhiều nha. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp.